Khi tôi bước qua tuổi 30, tôi đã làm một việc khá là khác thường. Tôi đã giấu bố mẹ để trốn về quê, cải tạo lại căn nhà cũ rộng 500 m². Tôi chỉ cần bỏ chi phí ngang với việc thuê nhà trong thành phố một tháng, đã thuê được cả một căn nhà ở đây tận 1 năm lận. Lúc đầu đi xem nhà tôi thấy nó thực sự rất đổ vỡ hoang tàn, chẳng có nổi một bức tường hoàn chỉnh nào. Chỉ cần chạm vào cái là đã rớt đầy vữa súng rồi, đến ngay cả cái mái nhà cũng không có nữa luôn. Những gì còn sót lại ở đây chỉ còn là gốc cây và lá rụng. Nhưng chỉ vì khung cảnh đằng sau của ngôi nhà này đã cho tôi thêm động lực, nhất định phải cải tạo thành quán cà phê trong lý tưởng của mình. Đầu tiên là dựng khung mái nhà, cho ngôi nhà đổ nát bay mất nóc máy trước nhé. Dùng gỗ để dựng thành khung ban đầu, đợi tới ngày nắng đẹp thì lợp ngói lên luôn. Ở góc này tôi có dặn các bác thợ làm 12 ông ngói trong suốt, như vậy có thể tạo ra sự kết hợp hài hòa ánh sáng cho căn nhà. Cái khung cửa sổ quá cũ mục rồi, tôi nhìn cũng không được thuận mắt. Trước tiên là mua một xe đất cát, bức tường mốc meo với vữa rơi là tả, sẽ nhờ cái này để cải tạo lại. Tôi muốn mở một cái cửa lớn và thêm một cái cửa sổ tuyệt đẹp ở phía bức tường này. Ngồi ở chỗ này vừa uống cà phê vừa đọc sách. Trước tiên cần phải tháo bỏ cửa sổ cũ đã, rồi làm cái cửa sổ lớn hơn chút nữa. Bây giờ tôi thấy căn nhà đã có thêm chút hơi thở hơn hẳn. Này trước các cụ xây nhà kiên cố quá. Tôi phá tường làm một cái cửa thôi mà cũng mất tận một ngày trời. Công việc tiếp theo là quét xi măng lên tường. Lát tường cũ đã đổi màu nên cần quét một màu mới lên rồi. Không thể không nhắc tới các tường các cụ xây kiên cố thật đó. Tường gồ ghề kết hợp cùng chất kết dính siêu chắc, giống như chúng ta so với trước kia. Tất cả những lỗi lầm thiếu sót đều dần dần được bổ sung, chứng kiến căn nhà cũ được khoác lên chiếc áo mới. Công việc được bắt đầu từ bức tường nhô ra ở đoạn này, từ lúc thô sơ ban đầu cho tới tận bây giờ. Chúng tôi cứ hết trong rồi lại tới ngoài để quét xi măng mới lên. Người quét xi măng cho nhà thật sự cần sự tỉ mỉ rất cao. Quét làm sao cho đều phẳng thì mới có thể nâng cao chất lượng được. Nhìn bức tường từ đổ vỡ hoang tàn cho tới lên màu mượt như thế này, mọi phiền muộn trong lòng cũng tiêu tán hết. Sau khi làm xong thì cần đi đường điện nước. Lúc lắp đường điện nước, dù sao thì ngày nay nhờ có mạng mà khoảng cách con người đã được xóa bỏ. Chúng ta cũng không hề nhàn rỗi. Nay tôi quét sơn vết ni lên trên cánh cửa chính cho nhà. Cứ quét hết cánh này thì tới cánh cửa khác thôi. Thế mà có khi tôi luyện ra được tay nghề quét sơn không chừng. Thú vui của việc cải tạo nhà nằm ở từng công việc nhỏ nhặt nhất. Sau khi quét xong sơn và để khô, tôi liền nhờ bác hàng xóm qua lắp cánh cửa lên cùng, mà không ngờ rằng bác ấy lại là một thợ mộc đó. Tay nghề của bác ấy cũng không hề tồi chút nào, luôn đảm bảo mỗi cánh cửa lắp lên đều chắc chắn. Như vậy là cửa chính và cửa sổ đều đã được giải quyết xong xuôi. Giờ chỉ cần lắp kênh lên nữa là đẹp mày ấy mà. Đây là cửa kính cho cái cửa sổ gần phía bờ ruộng này. Tôi đã sử dụng dịch vụ giá cao để lắp cái cửa sổ này lên, để có thể ngồi ở chỗ này đọc sách, uống cà phê. Bắt buộc phải dùng loại kính có khả năng xuyên thấu ánh sáng tốt. Trang trí đẹp nhất chính là phong cảnh bên ngoài cửa sổ rồi. Bởi thế mà chỗ ngồi cạnh cửa sổ lúc nào cũng bị hết trước mà. Không thể phủ nhận là nó đẹp như một bức tranh vậy. Lần nào tôi cũng muốn ngắm thêm chút nữa. Nó chính là phong cách đơn giản nhất, cũng chính là cách tốt nhất biểu đạt tình cảm chân thành của vùng quê. Vì muốn tiết kiệm không gian, tôi đã làm cửa chính theo phong cách cửa trượt kéo qua một bên. Trượt qua trượt lại rất thuận tiện mà cũng rất có mỹ quan. Ánh sáng dần dần lên tràn qua khe cửa mới chiếu vào người, thật là đẹp biết bao. Sau đó tôi cùng bác thợ ngồi lại cùng nhau trao đổi việc dựng một quầy rượu. Tôi phác thảo đơn giản qua sơ đồ bố cục tôi muốn, nên bác ấy cũng rất nhanh đã hiểu được ý muốn của tôi. Bác ấy nói làm cái này cũng đơn giản thôi, dùng gạch nhiều lỗ xây khá là tiết kiệm thời gian đó. Quan trọng là nhìn vào cũng đẹp nữa, rất là phù hợp với thẩm mỹ của người trẻ. Bác ấy còn cắt sẵn sắt thép các loại để chuẩn bị cho trang trí. Tất nhiên cần phải dự tính khu vực lắp đường điện nước nữa đó nhé. Không giữ chỗ thì sao phải khoan đục cũng rất là bất tiện đó. Làm việc không tới nửa ngày, cái quầy quán bar đã được ra hình thái cơ bản rồi đó. Ở nông thôn thì lúc chọn vật liệu nên xem xét kỹ càng, chọn loại ít bị bụi bẩn và chịu được thời tiết ẩm thấp. Điều quan trọng là giá tiền cũng phải dễ thở nữa, chỉ tốn chưa tới 400 tệ đã có thể làm được. Quầy quán bar theo phong cách Xi rồi. Tôi còn tự mình xây cái chỗ ngồi nhỏ cho 3 người nữa cơ. Mấy chỗ nhỏ nhặt dễ làm, cơ bản như lắp ốc vít thì đều do tôi tự mình làm hết đó. Cả mấy chỗ cao cao như này nè, ngồi phía trên có hơi sợ xíu. Tự mình lắp mấy cái này mà nói, thực ra rất có cảm giác thành tựu đó. Thời gian nhoàng cái đã qua 2 tuần rồi, đã tới thời điểm dọn dẹp rồi. Cải tạo nhà đúng là quá trời mệt đi. Mồ hôi thì cứ từng giọt rơi. Tôi cân nặng 50 kg cũng phải rớt bớt đi 5 kg đó. Thực sự không có chút nói quá nào luôn. Lúc này là tôi đang ngồi chỉnh lại mấy cái hố nhỏ lẫn xi măng thừa trên mặt đất. Mấy việc nhỏ nhặt vậy thôi chứ đôi khi quyết định thành của đó. Nhìn cái quầy quán bar nhỏ càng ngày càng đẹp lên rồi đó. Trong tâm cũng vô thức vui vẻ hẳn. Tôi thương lượng với người hợp tác của mình, vẫn là quyết định sẽ quét thêm một lớp bột bả matit lên bề mặt gạch. Cái quyết định này thực sự là quá chính xác đi. Quét lên cái nhìn sạch sẽ hơn hẳn. Giờ thì cần phải điều chỉnh lại mấy đồ đạc nữa. Chỗ nào cần khoan thì khoan thêm, chỗ nào cần trang trí thì tôi trang trí thôi. Sắp khai trương kinh doanh được rồi. Bước cuối cùng là đánh bóng nền nhà. Phòng bụi mà cũng ngăn ẩm thấp. Tôi làm từ lúc trời còn sáng tới tận đêm khuya. Vất vả xíu nhưng thành quả không phụ công người làm. Tôi như trải qua cảm giác sau cơn mưa là trời nắng vậy. Nào hãy đến nhìn lại thành của nửa năm.
cải tạo ngôi nhà cũ thành quán cà phê theo phong cách phương Tây này của tôi nhé.